finally stop running now. With you I found my peace somehow. Let go of every thought that was holding me back. Yeah, I'm in love with you in every way. That joy you give me every day makes me forget that I was troubled before. Don't know if I'm dreaming, I'm slipping away. I hear your sweet voice, then I see your face. I never knew you could love someone like me. You climb my tower and you set me free. Mình sẽ làm một cái món ăn rất là đơn giản thôi. Bây giờ mình có cơm này, có lá rong biển, có ướp tẩm gì đấy rồi. Và hộp cá ngừ mình đã ngâm lại trong nồi cơm đã nóng rồi. Rất đơn giản luôn mà cũng ngon lắm. Cái này là mình được một cô em bạn mình chỉ cho. Mình cho lá rong biển vào út. Mức độ thì tùy các bạn thích ăn nhiều rong biển hay ăn ít rong biển. Mình thì ăn khá nhiều nên mình cho khá nhiều. Bây giờ mình sẽ vớt cá ra thành những cơm trộn nhé mọi người. Khi nào là mình muốn nhanh hay là mình lười nấu mình sẽ ăn cái món này. Cái một hộp cá này mình chia làm 2 buổi ăn. Còn cái hộp rong biển kia thì ăn rất nhiều lần. Bọn mình định là đi cà phê nhưng mà hai đứa đều vừa ăn trưa, xong rồi bọn mình quyết định là đi mua đồ trước, sau đấy bọn mình sẽ đi cà phê sau. Rồi mình đang trên đường đi mua đồ. Cửa mới xinh ghê. Ngày xưa mình nhớ Glopit là nó màu xanh da trời kiểu đơn giản basic thôi. Đợt này nó làm xinh ấy nhỉ. Ngày xưa thì mình có được tặng 2 cái nhẫn ở đây mà mình làm mất rồi. Mình cho lại định nữa. Em vẫn thích nhẫn trái tim mà chưa mua đây. Em nhẫn trái tim này. Đây, cái nhẫn này ngày xưa mình đã từng có rồi. Bây giờ đây các bạn có thể đeo tay nào đeo vừa. Xinh. Đây, để lại tí sẽ lấy cái này.
lấy cái trái tim kia, cái sự rất hay rồi. Rồi đến video cái này vào tiếp thôi cho mình xem. Mặt giống nhau thì mình chỉ cần như thế này thôi. Xinh. Ok. Chúng mình đang đi ngồi cà phê nhưng chưa biết ngồi đâu. Còn mình sẽ ăn bánh ngày. Hello, mình vừa đi ra ngoài xong thì bây giờ đang đi ăn một cái hàng bún mà mọi người rất thích ăn ở đây là Hàng Cân. Ở đây là bún ốc chua chứ không phải là bún ốc riêu, rất là ngon. Và sau đấy thì bọn mình sẽ đi ăn mì sướt và một cốc caramel gì đấy và đi về thôi. Hôm nay bọn mình sẽ không đi chơi để mặc vừa mặn sau các kiểu. Ôi, hết chưa? Ok. Ê, em ơi, bát của mình là không giò, không hành, không mắm. Thì trong này sẽ gồm có đậu này, riêu bò, sườn, cả là ốc. Ngon lắm mọi người ơi. Hear your sweet voice, then I see your face.